Chắc hẳn nhiều người nghĩ rằng khái niệm startup mới bắt đầu có từ thế kỷ 21, nhưng thực tế từ thế kỷ 17 đã có làn sóng này. Thời bấy giờ có rất nhiều thanh niên trẻ đã từ giã con đường học vấn để startup trong lĩnh vực cướp biển mang lại vô cùng nhiều của cải và tiền bạc. Ngày nay có lẽ chúng ta chỉ có thể nhìn thấy hải tặc thông qua lác đác một vài phóng sự về cướp biển Somali, thế nhưng ít ai ngờ hải tặc đã từng có một thời hoàng kim trên thế giới vào giai đoạn thế kỷ 17 và 18. Dù hải quân các nước có hùng mạnh đến đâu thì cũng phải kiêng dè các băng đảng cướp biển vì sự hung hãn táo tợn của chúng. Xin mời các bạn hãy bấm nút subscribe để cùng GHGO ngược dòng thời gian quay trở lại thế kỷ 17. Khi mà số lượng các thuộc địa ở châu Mỹ của Anh ngày một gia tăng, dẫn đến việc buôn bán nô lệ, vận chuyển hàng hóa xuyên lục địa đã phát triển mạnh mẽ vào thế kỷ 17-18. Chính điều này đã dẫn đến việc quy tụ hàng loạt các thế lực cướp biển hùng mạnh, tàn bạo hoạt động cướp bóc tại vùng biển Caribe và Bắc Đại Tây Dương. Các thế lực này được cầm đầu bởi những tiếng cướp nổi tiếng như Henry Morgan, Blackbird Robert hay là William Kidd. Nhưng có lẽ nổi tiếng nhất và khiến nhiều người đi biển cảm thấy ám ảnh lo sợ nhất chính là băng Blackbird của trùm hải tặc Dâu đen Edward Teach. Ông ta cùng con tàu Queen and Revenge hoạt động xung quanh vùng Tây Ấn và bờ biển phía đông của các thuộc địa ở châu Mỹ trong thế kỷ 18. Giai đoạn này, Dâu đen nổi lên như một tên cướp biển máu lạnh, dã man và tàn bạo nhất mọi thời đại. Khi mà việc thông thương hàng hải ngày càng phát triển, cảng biển Bristol đã trở thành cảng biển quốc tế lớn thứ hai tại Vương quốc Anh. Edward Teach được sinh ra vào năm 1680 và đã lớn lên tại thành phố này. Tên cướp biển này được sinh ra trong một gia đình giàu có và đáng kính nên gã có thể đọc và viết thông thạo. Để đặt chân lên vùng biển Caribe vào những năm cuối của thế kỷ 17 bằng tàu buôn nô lệ, Edward Teach đã từng làm thủy thủ trên những con tàu khởi hành từ Jamaica. Và sau đó là các tàu truy lùng trong cuộc chiến tranh của nữ hoàng Anne, quân vương cuối cùng của triều đại Stuart và là nữ hoàng đầu tiên của Vương quốc Anh. Vào lúc đó, Edward Teach đã bộc lộ sự táo bạo bất thường và lòng can đảm giữa tâm điểm của những cuộc chiến mà hắn ta tham gia trước khi trở thành cướp biển. Vậy thì lúc đó con tàu cướp biển huyền thoại Queen and Revenge đang ở đâu? Vào năm 1710, con tàu đã được xây dựng ở Anh và đặt tên là Concorde. Ban đầu nó được sử dụng để phục vụ hải quân hàng hải thương mại Anh, nhưng bị Pháp chiếm một năm sau đó và bị bán cho Tây Ban Nha. Năm 1713, nó quay lại Pháp và được bán cho một thương gia người Pháp để chở nô lệ, rồi sau đó đổi tên thành tàu La Concorde de Saint-Malo. Trong khi đó, mùa xuân năm 1715, Edward Teach ở độ tuổi 35 đã quyết định start up với nghề cướp biển. Một trong những bước ngoặt thay đổi cuộc đời mình là đến năm 1716, gã đã xin gia nhập băng cướp khét tiếng của Benjamin Honeygall. Băng nhóm này hoạt động thường xuyên tại vùng biển New Providence thuộc đảo Bahamas ngày nay. Cùng năm đó, Teach lần đầu tiên được giao quyền chỉ huy một tàu chiến nhỏ lớp sloop. Honeygall và Teach, mỗi người một tàu chiến, đã thực hiện rất nhiều vụ cướp biển thành công trong vùng biển Caribe. Cuối năm 1717, nhận thấy bong bóng startup cướp biển có vẻ thoái trào, Honeygall quyết định thoái vốn và giã từ nghề cướp biển. Ông ta lấy đi 2 con tàu, chia tay với Teach và không bao giờ gặp lại nữa. Đây có thể coi là một trong những quyết định vô cùng sáng suốt của Benjamin Honeygall, nhưng lại là một sự đen đủi lớn cho thế giới biển lúc bấy giờ. Còn lại một mình, Teach tiếp tục tấn công các tàu buôn với mức độ ngày càng mạnh hơn. Với thân hình to lớn, 2 thanh gươm ở thắt lưng cùng nhiều súng và dao trên ngực, với một bộ râu mà hầu như bao phủ toàn bộ khuôn mặt của mình, Teach lấy biệt danh là Dâu đen và đặt nó cho cả băng nhóm của mình. Từ đây, đại dương và tất cả những người đi biển phải đối mặt với sự đe dọa vô cùng lớn từ thế lực đáng sợ này. Đầu tháng 11 năm 1717, 2 tàu chiến dưới sự chỉ huy của Dâu đen đã tấn công một tàu buôn Pháp ước chừng có khoảng 16 khẩu đại bác và 75 thủy thủ đoàn ở ngoài khơi của biển Saint Vincent. 2 con tàu cướp biển khéo léo áp sát tàu Pháp, bắn liên tiếp các loạt đại bác vào thành tàu đối phương khiến nhiều thủy thủ thiệt mạng và buộc thuyền trưởng con tàu kia phải đầu hàng. Hóa ra con tàu lớn bị tấn công là La Concorde de Saint-Malo, lúc đó đang chở rất nhiều vàng và hơn 500 nô lệ châu Phi trong hành trình vượt Đại Tây Dương.
Nhận thấy con tàu có sức mạnh rất lớn, Jorden quyết định chiếm giữ và trang bị thêm 40 đại bác, bổ sung rất nhiều thủy thủ từ chính những nô lệ bắt được và đổi tên thành tàu Queen Anne Revenge, tạm dịch là sự báo thù của nữ hoàng Anne. Đây không phải là cái tên ngẫu nhiên mà nó đại diện cho một trong những lý tưởng chiến đấu của băng nhóm Blackbird, hạ bệ vua George I và phục hồi lại ngai vàng cho nhà Stuart bị phế truất sau khi nữ hoàng Anne băng hà vào năm 1714. Hỏa lực của soái hạm này đủ để đánh bại các tàu chiến cỡ lớn. Thiết kế đại bác của nó rất đặc biệt. 2 khẩu pháo đại bác được nối với nhau bởi thanh sắt hoặc dây xích. Điều đó khiến cho đạn được bắn ra từ khẩu đại bác sẽ xoay tròn và cứa nát tàu đối phương chứ không đánh thủng và làm chìm nó. Việc này là hoàn toàn có tính toán vì mục đích của những tên cướp biển là làm cho nạn nhân của mình cảm thấy khiếp sợ tới mức phải bỏ tàu mà chạy, để từ đó chúng có thể tha hồ cướp bóc chứ không hề muốn tàu bị chìm và mang theo của cải xuống đại dương. Tới cuối tháng 11 năm 1717, Queen Anne Revenge đã tham gia những cuộc tấn công cướp bóc đầu tiên ở Saint Vincent, trong đó tàu Great Island bị cướp sạch hàng hóa, thiêu cháy và chìm xuống biển. Vụ cướp được tờ Boston News Letter đưa tin, không quên mô tả Jorden đang điều khiển 3 tàu chiến với gần 70 khẩu đại bác và hàng trăm thủy thủ. Dưới quyền của Teach, hàng loạt các vụ cướp biển đã diễn ra tại vùng biển Caribe. Từ năm 1717 tới năm 1718, Jorden đã chiếm và thuyết phục thêm 6 tàu chiến cỡ nhỏ nữa tham gia đội tàu cướp của mình, nâng tổng số tàu cướp dưới quyền chỉ huy của hắn lên 9 chiếc. Cuối năm 1718, đội tàu của Jorden đã phong tỏa cảng Charleston phía nam của Carolina. Ông ta tự phong cho mình chức phó đề đốc. Đây cũng được xem là đỉnh cao quyền lực của Teach. Chỉ trong 9 ngày đầu tiên đã có 9 con tàu bị chặn lại để cướp bóc khi ra vào cảng này. Ở một chiều hướng khác, ta có thể nhận thấy rằng một loạt các mô hình tân tiến của thế kỷ 21 đã được phát minh trên bong tàu của các hải tặc vùng Caribe. Đầu tiên là mô hình tổ chức của hải tặc được đánh giá là mang tính kỷ luật rất cao khi có hẳn một bộ luật riêng quy định việc đưa ra phán quyết. Đây cũng chính là khởi tổ của hiến pháp ngày nay. Thứ hai là việc phân công nhiệm vụ hay chia chác tài sản cướp được theo tỷ lệ, tổ chức bầu cử tuyển chọn thuyền trưởng, nó không khác gì mô hình cổ đông trong các tập đoàn. Thứ ba là mô hình bảo hiểm cũng xuất hiện khi mà thuyền viên bị mất một bộ phận cơ thể trong giao tranh thì sẽ được ưu tiên hơn khi chia tài sản. Khi bị tàn tật họ cũng được ở lại tàu chứ không hề bị vứt bỏ. Nói đến đây thì chắc chắn chúng ta có thể yên tâm cống hiến toàn tâm cho nghề đến tận khi về hưu. Tất cả những điều này cùng với thực phẩm, rượu ngon và sự thoải mái về thời gian đã khiến công việc trên tàu hải tặc trở nên cực kỳ hấp dẫn, nhất là đối với những thủy thủ thuyền buôn, nô lệ hay cả hải quân vốn thường phải chịu cảnh suy dinh dưỡng, tiền lương bị cắt xén hay sự ngược đãi tàn bạo từ cấp trên. Quay trở lại với Charleston, Jorden lúc này nghe tin một đội tàu tiêu diệt cướp biển đã được rời khỏi Anh để truy lùng những tên cướp biển hoạt động tại vùng Tây Ấn. Jorden quyết định lên đường lẩn trốn, nhưng quá nhỏ cho gã. Đến tháng 6 năm 1718, khi đi ngang qua bờ biển Bắc Carolina, tàu Queen Anne Revenge đã mắc cạn vào một đụn cát. Nó bị gãy cột buồm chính và hư hại nặng phần thân tàu. Nỗ lực cứu con tàu này đã khiến thêm một tàu nhỏ bị mắc cạn. Teach buộc lòng phải bỏ lại cả 2 con tàu và rút chạy. Vào buổi chiều thứ Bảy ngày 22 tháng 11 năm 1718, khi mà đội tàu chống cướp biển dưới sự chỉ huy của đại úy hải quân Robert Maynard đã phát hiện các tàu của Teach thả neo ở vùng biển đảo Ocracoke. Một cuộc chiến dữ dội đã nổ ra. Jorden, một trong những tên cướp biển khét tiếng nhất trong lịch sử, đã bỏ mạng sau khi giao tranh với hải quân Hoàng gia Anh vì hứng chịu 5 phát đạn và 20 nhát chém chí mạng. Mặc dù vậy, băng nhóm của hắn ta cũng đã gây ra không ít tổn thất cho đối phương. Nguyên nhân chính của sự thất bại chính là vì các tàu còn lại của Jorden quá bé do đã mất soái hạm lớn nhất của mình hồi tháng 6. Cái chết của Edward Teach khi chưa tới 40 tuổi đã đặt dấu chấm hết cho thời đại hoàng kim của hải tặc.
những kẻ tung hoành thống trị các tuyến hải trình và thương mại xuyên Đại Tây Dương cuối thế kỷ 17 đầu thế kỷ 18. Chúng gieo rắc nỗi kinh hoàng khiến ngay cả các chỉ huy hải quân cùng thống đốc thuộc địa can đảm nhất cũng phải khiếp sợ. Josden đã sống một cuộc đời không hề tầm thường mặc dù sự nghiệp hải tặc của hắn chỉ kéo dài chưa tới 4 năm. Như vậy, sau tất cả, bài học rút ra là nếu bạn có startup ở bất kỳ lĩnh vực gì, dù có hoàng kim đến mấy thì nó cũng chỉ có thời. Quan trọng nhất là phải rút vốn đúng lúc, giống như quyết định sáng suốt của Benjamin Honeygo, đại ca của Josden. Rất nhiều người cho rằng cướp biển thích vùng vẫy mãi mãi trên các đại dương. Thế nhưng cũng phải nhìn nhận hai chiều. Tại sao đa số cướp biển không thể quay đầu trở về đất liền? Nhiều người cho rằng đó là do chúng bị truy nã. Thật tiếc, phỏng đoán này hoàn toàn sai lầm. Đó thực chất là do khi đi biển lâu ngày, quá quen với sóng biển, hầu hết cướp biển thường mắc hội chứng say đất liền khi trở về mặt đất và trở nên yếu ớt. Thậm chí một người không giỏi võ thuật cũng có thể dễ dàng hạ gục một tên cướp biển khét tiếng trên đất liền. Vì quá mất danh dự và tiếng tăm nên hầu hết cướp biển chọn phương án ở lại mãi mãi với đại dương. Sau một chuyến hải trình dài về thế kỷ 17, chúc các bạn có những lựa chọn đúng đắn trong cuộc sống của mình. Nhớ bấm like để như một lời cảm ơn đối với đại ca Benjamin của Josden. Chúng ta cùng tạm biệt đại dương sâu thẳm. Xin chào và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.